Mình xin chào tất cả các bạn nha. Trước mặt các bạn lúc này là có chiếc xà lan chở cũng khá là khẩm. Chiếc xà lan này là đang đi từ ngoài cống vào bên trong cống nha các bạn. Tiếp tục thì cũng có một chiếc xà lan chở cũng khá là khẩm, thì cũng không thua gì là chiếc xà lan vừa rồi nha các bạn. Do nước chảy mạnh quá nên chiếc xà lan đang có hiện tượng là chao đảo nghiêng về phía bên cửa cống nha các bạn.
Lúc này là chiếc ghe gỗ và chiếc xà lan gần như là va chạm nhau nha các bạn. Thì nhờ những cái đoạn mà sự va chạm giữa xà lan và cửa cống cũng không đến nỗi nào nha các bạn. Khi mà chiếc xà lan lớn đã tuột về phía sau thì chiếc xà lan nhỏ đã tận dụng cơ hội để mà chen vào để mà vượt cống nha các bạn. Vừa rồi là đã có sự va chạm giữa xà lan và phần bê tông nha các bạn. Thì chiếc xà lan này vừa rồi đã bị tuột cống, thì lúc này là tài công điều khiển xà lan để mà tiếp tục vượt lên lần hai nha các bạn. Còn chiếc xà lan này thì tài công đang cố gắng tăng ga để mà cho xà lan mình vượt cống thành công nha các bạn.
Thì nhìn chiếc ghe sắt chở cũng khá là khẩm nha các bạn. Lúc này là nước đã tràn lên phía trên mũi ghe luôn nha các bạn. Thì lúc này là phía bên ngoài cống đã không còn chiếc xà lan nào, thì thằng bạn mình đã tranh thủ chạy chiếc xuồng gỗ vào phía bên trong cống nha các bạn. Thì lúc này là cửa cống đang từ từ đóng lại nha bạn. Thì mình nghĩ là cửa cống đóng là cái âm thanh cũng khá là lớn nha các bạn.